Mỗi bước đi của người này đều phải ngoảnh đầu nhìn lại 2 lần. Chỉ khi chắc chắn xung quanh không có ai, hắn mới dám bước tiếp tới ngã tư kế tiếp. Lý do khiến hắn cẩn thận như vậy là vì hắn muốn đến chợ đen. Ở đó, không cần phiếu chứng, muốn mua gì cũng được. Nhìn theo bóng dáng người phụ nữ dần xa, Tô Thành bỗng nhớ ra điều gì đó, liền lập tức đuổi theo bóng dáng ấy. Còn nhớ kiếp trước, cô Trương vì muốn kiếm đồng hồ cho con trai đi xem mắt. Do không có phiếu, nên đã liều mình đến chợ đen. Kết quả lại gặp phải đội tuần tra. Bà ấy bị bắt, thật sự rất bất hạnh. Từ đó tính tình thay đổi hoàn toàn. Nghĩ đến đây, Tô Thành Nhiễm liền tăng tốc bước chân. Cô Trương. À, ra là đồng chí Tiểu Tô à. Sao cháu lại ở đây? Cô Trương, con nghe nói cô muốn mua đồng hồ. Đúng vậy, nhưng bây giờ phiếu khó kiếm lắm. Cô nhìn xem, đồng hồ này còn mới 99%, chỉ đeo vài ngày thôi. Cô có muốn không? Ô, đây là hàng hiệu Thượng Hải mà, không phải cái đồng hồ mà cháu mua tặng đồng chí Tiêu sao? Đúng vậy, vốn định tặng anh ấy, nhưng thấy anh ấy không nhận, mà cháu lại đang thiếu tiền, nên nghĩ bán luôn cho rồi. Con biết cô mua cho con trai cô. Cậu ấy cũng làm việc ở nhà máy cơ khí. Nếu cô cảm thấy người khác đã đeo thì không tốt, thì có gì đâu mà ngại. Đồng hồ này vẫn còn như mới. Cô định bán bao nhiêu? Cháu mua 120 tệ. Bán lại 120, không cần phiếu. Không đắt, vừa hay cô cũng mang đủ tiền. Đây, cô cầm lấy. Tô Thành Nhiễm nhận tiền. Bỗng nhớ đến cây bút máy anh hùng. Cô Trương, cô có muốn mua cây bút máy anh hùng không? Hiện tại thanh niên đi xem mắt đều thích dùng. Bút này cháu mua 12 tệ. Cô muốn thì cháu tính 10 tệ là được. Mới tiêu 120. 10 tệ đối với cô chẳng đáng là bao. Hơn nữa hôm nay cô mang theo 150 tệ. Ban đầu định đến chợ đen thử vận may. Bây giờ mua 2 món chỉ mất 130. Tính ra rất hời. Vậy cứ lấy thêm cây bút. Xem mắt sẽ càng chắc ăn. Giao dịch xong, Tô Thành Nhiễm lại nảy ra ý định đến chợ đen. Cô Trương, con nhớ gần đây có một chợ đen. Cô có biết đường đi không? Biết chứ, cô không giấu cháu. Ban đầu cô định đi đó. Nhưng cháu đến đó làm gì? À, con muốn mua chút vải may quần áo. Trước đây con mang theo mấy chiếc váy.